Giúp Mẹ Chăm Bé sẽ tiếp tục cung cấp những thông tin bổ ích về những cái thói quen mà không được tốt của trẻ thường hay mắc phải hàng ngày. Cái thói quen tiếp theo đó là thói quen thứ 6, trẻ thường hay rất thích ăn đồ ăn vặt. Thói quen này thì thường là do người lớn chúng ta vô tình đã hình thành cho trẻ. Chúng ta có thể mua cho trẻ ăn rồi chiều trẻ khi đi học đến trường hoặc bất kỳ nơi đâu có đồ ăn vặt. Chúng ta cũng nên hình dung ra đó là một cái thói quen rất là có hại cho trẻ. Thường là trẻ ăn đồ ăn vặt thì trẻ ăn phải những cái chất độc hại, như là ăn phải những cái đồ chiên, đồ rán mà những cái mỡ người ta chiên đi chiên lại rất là nhiều lần thì có thể dẫn đến béo phì, có thể dẫn đến những cái bệnh áp huyết cao, vân vân. Ngoài ra nó còn có rất nhiều chất độc nữa. Để khắc phục cái thói quen xấu này ấy, thì cha mẹ nên là cuốn hút trẻ vào những cái bữa ăn gia đình hàng ngày. Chúng ta có thể chuẩn bị rất nhiều những cái thực phẩm mà cho trẻ cùng làm với chúng ta, như nhặt rau, như rửa rau hay là thái những cái củ quả đơn giản. Trẻ cảm thấy rất là thích. Thứ hai là chúng ta có thể là trang trí các cái đồ ăn hấp dẫn hơn đối với trẻ để lôi cuốn trẻ vào các cái bữa ăn chính. Thứ ba là chúng ta có thể là chúng ta chế biến các cái đồ ăn vặt theo cái sự chuẩn bị của chúng ta để cung cấp được đủ cái chất dinh dưỡng cho trẻ. Cái nữa là chúng ta nếu như là trẻ mà không thích cái thực phẩm nào đó thì chúng ta có thể thay thế các cái thực phẩm mà trẻ ưa chuộng hơn, nhưng nó có cùng nhóm dinh dưỡng. Ví dụ như có thể thay gạo bằng cái việc ăn cơm, bằng cái việc ăn mì, ăn miến, vân vân. Hay là có thể thay thịt bằng việc ăn trứng, ăn cá, ăn tôm, ăn cua, cùng cái nhóm thực phẩm. Chúng ta cũng có thể là thay thế cái đồ ăn vặt hàng ngày của trẻ bằng các cái loại trái cây, salad. Và nếu như ăn những cái đồ ăn như vậy thì chúng ta nên cho trẻ ăn vào cái lúc đói để kích thích trẻ hứng thú ăn hơn. Chúng ta cũng nên quen trẻ với cái tinh thần giúp đỡ và sáng tạo của trẻ. Trẻ sẽ cảm thấy hứng thú với các cái món ăn mà mình được góp sức giúp đỡ mẹ trong bữa ăn. Cái thói quen thứ 7 mà không được tốt đối với trẻ đó là cái thói quen trẻ hay nói dối. Cái lý do dẫn đến trẻ nói dối đó là có thể là cha mẹ chúng ta hay người lớn chúng ta là quá nghiêm khắc đối với trẻ em. Cũng có thể là do trẻ sợ phạt, trẻ sợ mắng. Nhưng cũng có những cái trường hợp cá biệt là có thể là do đứa trẻ nó rất là thích thú với những cái câu chuyện gây lý thú cho mọi người, cho nên là trẻ có thể nói dối. Và cái tình trạng trẻ nói dối thì có thể bắt đầu từ lúc 3 đến 4 tuổi. Bố mẹ nên khuyến khích con nói thật. Cho dù là trẻ có phạm tội tày đình đi chăng nữa thì chúng ta cũng nên bình tĩnh. Và chúng ta hãy nói với trẻ là bố mẹ sẽ rất vui nếu như con nói cho bố mẹ biết về cái việc này. Và sau đó thì có thể giúp con tìm cái cách giải quyết. Tuyệt đối là chúng ta không nên la mắng, không nên trừng phạt trẻ. Nếu như chúng ta làm như vậy thì lần sau trẻ sẽ nghĩ cách nói dối một cách tinh vi hơn nữa. Chúng ta hãy phân tích cho trẻ biết là trong bất kỳ một trường hợp nào thì cái việc nói dối cũng đều là những cái hành động không được tốt, và giúp trẻ dần dần khắc phục cái tình trạng đó. Cái thói quen xấu thứ 8 mà trẻ cũng rất là hay mắc phải đó là trẻ thường hay ăn vạ, thường hay vòi vĩnh bố mẹ người lớn. Thì có rất nhiều những cái nguyên nhân, nhưng nguyên nhân chủ yếu là do người lớn chúng ta quá chiều chuộng. Người lớn chúng ta đáp ứng tất cả mọi cái yêu cầu của trẻ và quyết định để trẻ dễ dàng nhận thấy rằng là cứ vòi vĩnh, cứ ăn vạ là trẻ được đáp ứng, và trẻ cứ lì thì trẻ sẽ là người thắng cuộc. Cho nên cái việc vòi vĩnh, cái việc ăn vạ của trẻ là cứ tiếp diễn. Nếu như trẻ có cái hiện tượng này thì cha mẹ chúng ta cũng nên tìm cái cách khắc phục. Và cái cách khắc phục tốt nhất là chúng ta nên thể hiện cái chính kiến, cái kiên quyết của mình để cho trẻ thấy được rằng là mọi cái sự đòi hỏi của trẻ là không thể đáp ứng được tất cả. Và cha mẹ nên giải thích cho các con biết kiềm chế mọi cái xúc cảm và biết phân biệt đâu là cái sự đòi hỏi lịch sự, đâu là cái sự cái vòi vĩnh và cái sự ăn vạ.
Và chúng ta cũng không nên từ chối một cách thô bạo quá là không được, mà chúng ta hãy nên dùng những cái từ giải thích ngắn gọn để cho trẻ hiểu cái việc đó là không thể đáp ứng được. Và chúng ta cũng nên cân bằng giữa cái lời từ chối và cái sự cho phép. Chúng ta cũng không nên quá dễ dãi, quá nuông chiều con. Và chúng ta nên thể hiện cái thái độ rõ ràng để trẻ thấy được rằng là cái sự vòi vĩnh, cái sự ăn vạ là không phải cái cách để đạt được cái điều mình mong muốn. Có kiên quyết như vậy thì trẻ mới không sinh ra cái thói quen vòi vĩnh và ăn vạ. Cái thói quen mà không được tốt thứ 9 là trẻ rất là hay nói những cái lời thô tục. Và thậm chí là có cá biệt những cái trẻ không được thể hiện được tâm lý bình thường. Đó là có những cái dấu hiệu bất thường. Thì chúng ta sẽ nói sau. Cái thói quen này thì thường là do người lớn chúng ta nói tục trước mặt trẻ một cách vô ý thức, làm cho trẻ dần dần bắt chước thành một cái thói quen. Và trẻ không ý thức được đó là một cái hành vi ngôn ngữ không tốt, mà trẻ coi đó là một cái điều rất là bình thường. Vì vậy mà trẻ có thể nói ở bất kỳ lúc nào. Ở đây thì cũng có thể là có những cái lý do là có thể do trẻ xem tivi, trẻ xem phim và trẻ bắt chước những cái nhân vật phản diện, bắt chước những cái hành vi ngang ngược, cho nên là dẫn đến cái thói quen này. Thì chúng ta nên có cái biện pháp. Trước tiên là chúng ta nên xem lại các cái hành vi, cái ngôn ngữ của người lớn, nói với trẻ, nói trước mặt trẻ xem đã chuẩn mực chưa. Và chúng ta phải bắt đầu sửa ngay từ người lớn trong gia đình. Và cha mẹ chúng ta cũng nên kiên nhẫn để sửa cho các con. Và nên cố gắng phân tích, giải thích cho các con biết rằng là cái việc sử dụng ngôn ngữ như vậy là không đúng, là sai, và cần phải có những cái lời nói, những cái ngôn ngữ nó nhẹ nhàng, nó tế nhị hơn. Đối với những trẻ mà có những cái dấu hiệu bất thường như là la hét, cáu giận hay là ném các cái đồ vật, thì chúng ta có thể giúp trẻ kiềm chế cái việc điều khiển các cái cảm xúc. Và ở đây thì có thể là không được bình thường lắm về tâm sinh lý, cho nên chúng ta có thể là tìm đến các bác sĩ hỗ trợ và giúp đỡ chúng ta. Ngoài ra thì đối với một đứa trẻ bình thường ấy, có những cái hành vi nói tục hay có những cái biểu hiện không bình thường thì có thể là do cái sự bất đồng với cái bạn bè cùng trang lứa cũng có thể dẫn đến cái hiện tượng này. Cái thói quen mà không được tốt thứ 10 là trẻ rất là hay nghiện điện thoại, tivi, màn hình, máy tính. Cái thói quen này thì gây ra rất là nhiều các cái bệnh lý cho trẻ, như là bệnh về mắt, bệnh về thần kinh, vẹo cột sống, vân vân, còn rất nhiều những cái bệnh khác. Và có những cái hậu quả khôn lường mà nó từ cái việc sử dụng nhiều điện thoại, tivi, màn hình, máy tính. Trẻ có thể vào những cái trang web xấu, có thể bắt chước những cái hành vi bạo lực, hành vi khiêu dâm hoặc là phản xã hội. Thông thường thì chúng ta chỉ nên điều chỉnh những cái thời gian xem điện thoại của trẻ một cách hợp lý. Là đối với trẻ từ 1 đến 2 tuổi thì chúng ta không nên cho tiếp xúc với các cái thiết bị điện tử bằng bất kỳ hình thức nào, bởi vì nó rất là tác hại đối với trẻ. Đối với trẻ từ 3 đến 5 tuổi thì chúng ta hạn chế chỉ cho tiếp xúc với các cái thiết bị điện tử khoảng độ 1 giờ trên ngày. Còn đối với trẻ từ 6 đến 18 tuổi thì có thể thời gian tiếp xúc có thể nâng lên 2 giờ trên ngày. Chúng ta cũng nên cố gắng để có cái thời gian chơi với con, cố gắng là tổ chức để cho con được tham gia các cái trò chơi vận động, cho con được tham gia nhiều vào các cái bộ môn nghệ thuật như là hát múa, như là vẽ tranh, như là kể chuyện, vân vân. Những cái trò chơi vận động và những cái môn nghệ thuật này sẽ giúp cho trẻ phát triển được thể chất và giúp cho tinh thần của trẻ được vui vẻ. Và trẻ không còn nhiều thời gian chi phối vào các cái thiết bị thông minh, các cái thiết bị điện tử nữa. Và điều này sẽ giúp mang lại cho trẻ cái sức khỏe và cái thể trạng của trẻ được tốt hơn, và khắc phục được những cái tình trạng mà quá lạm dụng, quá nghiện điện thoại, màn hình, tivi, máy tính. Ở trên đây là 5 cái thói quen không được tốt của trẻ phần 2. Rất mong các bạn sẽ ủng hộ kênh bằng cách để lại một like hoặc đăng ký
để giúp cho kênh càng ngày càng hoàn thiện hơn. Xin được cảm ơn các bạn.